So it's my pleasure to be here today with you, Mike Agruss, after 5 months. 5 months, yeah. It's been a while, but just like the time really flies, huh? Yeah, it's good to see you again. Yeah, thanks. And today, after 5 months, we are back, and we're going to talk about the car accident, your expertise in this field, right? Yeah. I have seen a lot of talk shows that you make with Tin Han and other lawyers as your partners about family law, criminal laws, a lot of that. But today, you talk about your field, the car accident, auto accident. So people know a lot about your law firm that bring to you, your customers, millions of from the car accident. So now today we're gonna talk really details and more like very details about how to solve the problem when they get involved to the car accident. First of all, I will raise a question for you, and then I will translate like question answer as I did before. Ngày đầu tiên thì Khai Nguyên quay trở lại có lẽ là sẽ hỏi những câu hỏi rất là đơn giản và rất là chi tiết về cách thế nào mà để quý vị khi mà mới đụng xe hoặc là những người nạn nhân trong một cái vụ tai nạn xe cộ, làm sao để quý vị có thể giải quyết và quý vị có thể liên lạc từ đâu ha. First of all, can I have a question with you? Is what should I do to protect myself right after I involved into the accident? That's a really good question, and car accidents are so common, and people hear about them all the time. And then when you get in one, the big question is, what do you do? So the first thing you should do when you're involved in a car accident is make sure you're okay. If you need immediate treatment, call 911, call an ambulance. Assuming you can get around, walk, talk, you should see if there's any witnesses to the scene of the accident. And it's also important to take pictures. Yes. If you can take pictures at the scene, take pictures. And even if you're not seriously injured, it's always important to call the police. It's always important to get treatment right away. I'd say the last thing you want to do at the scene of the accident is talk to the other person who was involved in the accident. You want to make sure you don't say anything to the other side in a moment of being nervous and caught off guard. And, oh, I'm sorry, and you may say something, and that may come back to haunt you. Okay, thank you so much for your answer. Sure. Vâng, thưa tất cả quý vị, Khai Nguyên vừa mới đặt câu hỏi cho luật sư Mike, đó là làm như thế nào để chúng ta có thể bảo vệ cái quyền của mình khi mà sau khi chúng ta bị va phải một tai nạn xe cộ. Thì điều đầu tiên luật sư muốn nhắc nhở với tất cả quý vị là quý vị phải được ok, là mình không có bị gọi là bị thương quá nặng, chúng ta còn có sức hay không để bước ra khỏi xe hay không, hay là chúng ta đã hoàn toàn mất ý thức. Nếu mà quý vị vẫn còn tỉnh táo và thấy là có bất kể quý vị có bị tai nạn bị thương nặng hay nhẹ thì cũng phải gọi cho police và gọi cho 911. Nếu mà quý vị thấy mình bị trầy xước hoặc là có những cái tổn thương về mặt cơ thể của mình thì quý vị có thể gọi cho 911, gọi cho xe cứu thương tới ngay lập tức. Và có nặng hay nhẹ gì thì quý vị cũng phải gọi cho cảnh sát để họ tới làm cái report đó. Điều tiếp theo là khi mà quý vị cảm thấy là mình xung quanh đó ở trên đường, quý vị có ai để giúp mình, gọi là người witness, là làm nhân chứng trong cái vụ tai nạn này, có thể chứng minh được là mình là người có tội hay là người vô tội. Ở trên đường có những người lái xe cùng tuyến đường với quý vị nè, hoặc là những người họ đứng bên đường, hoặc là quý vị mới đi ra một chút xíu từ cây xăng hay là từ siêu thị nào đó, quý vị thấy ai ở gần khu vực đó mà có thể giúp quý vị được thì quý vị có thể nhờ họ làm nhân chứng cho vụ tai nạn này. Tiếp theo là quý vị có cái điện thoại của mình thì quý vị nhớ chụp ảnh lại cái hiện trường vụ án đó để khi mà đưa ra luật sư hay là đưa cho cảnh sát thì họ cũng có một cái tư liệu đầy đủ để xem thử ai là người gây ra tai nạn đó, để biết là kết luận là mình là nạn nhân hay là mình là người gây ra. Và cái điều mà cuối cùng quý vị có nên làm hay không, đó là một cái điều mà trước giờ đồng hương của mình rất là lo sợ,
là khi mà mình bước ra khỏi xe liền á, thì mình cứ nghĩ là mình ở phía sau, là mình là người gây ra cái tai nạn xe cộ thì mình phải tới xin lỗi. Thì luật sư nói là mình không nên như vậy, bởi vì cũng chưa chắc là mình là người gây ra tai nạn đó, thì mình không nên nói là xin lỗi và mình nhận lỗi như vậy. Có thể là họ dùng điện thoại hay là dùng cái camera họ ghi lại, lúc đó thì mình nhận như vậy thì nó sẽ thiệt về mình khi mà đưa ra luật sư hay đưa cảnh sát, họ có những kết luận khác ngược lại với những gì mình đã nói. Quý vị có thể nói chuyện với người khác, ví dụ như là cái người mà quý vị đụng xe vào hay là người đụng quý vị, giống như là hỏi họ có sao hay không, rồi họ có dashcam hay không, thì mình thu thập chứng cứ thôi, chứ không nên là nhận về lỗi về phía mình. Đó là cái thiệt nếu mà sau này mình đưa cho cảnh sát hay là đưa cho luật sư về bên phía của họ ha. Next question for you is, if I am not able to speak English, so can I ask for help to explain to the police what happened? Yeah, and that was something I wanted to mention about the first question you asked, and you should talk to the police. Okay. And it is important to talk to the police and to tell the police what happened. So that is one of the things you can do to protect yourself, is talk to the police. And then one other thing I wanted to add as well is, while you're talking to the police, and this also goes into your second question, don't refuse medical treatment at the scene of the accident. I see this all the time in police reports where people are injured. Yes. They refuse medical treatment. And then a month later, when I'm talking to the insurance company, that's the first thing they pointed out. Your client refused. You know what? Oh, your client's injured. Why did they refuse treatment? So anyway, it's okay to talk to the police. You should talk to the police. Okay. And this leads into your next question about if you don't speak English. Right. I've seen this in police reports as well, where I know our client doesn't speak English, and the police fill out a police report, and it's based on what happened in the accident. Let's say it's a two-car accident, and it'll say Unit 1 said all of these things, Unit 2 said all of these things. And I know Unit 2 doesn't speak English, and so the police, they're busy, they're like everyone else, and they're trying to do their job quickly. Okay. So they may plug in some information based on what they see at the scene. Okay. Anyway, it's important to speak to the police, and if you don't speak English, ask for a translator. Yes. You could call a family member, a friend. You could call Queenock, who could help out. It's important to make sure your side of the story is conveyed at the scene of the accident, because that's what's going to go into the police report. Okay. And when the insurance company finds out about the accident, that'll be the first thing that they request, is the police report, and then they're going to read the police report to determine what happened. Okay. So by all means, let the police officer know if you don't speak English well. I would like a family member, I would like a friend, call Queenock, because it's important to convey your version of the accident to the police. Okay, thank you so much. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi Khai Nguyên vừa mới đặt ra cho luật sư Mike, đó là trong trường hợp mà đồng hương của mình lại không có nói tiếng Anh được tốt thì có thể gọi cho ai để nhờ sự giúp đỡ hay không? Thì trước khi mà ông đưa vô câu trả lời cho câu hỏi của Khai Nguyên thì ông cũng có nói là quý vị phải nói chuyện với cảnh sát. Có một điều như thế này là khi mà quý vị gây ra tai nạn xe cộ hay là nạn nhân trong vụ tai nạn xe cộ đó gì cũng vậy ha, thì quý vị không nên từ chối cái việc là mình đi điều trị vết thương của mình, hoặc là tất cả những cái về tinh thần hay là đau nhức dù có nhẹ tới mấy. Cái điều đầu tiên mà ông đã nhận ra khi mà làm những cái vụ tai nạn xe cộ cho đồng hương của mình, đó là nhiều đồng hương của mình từ chối cái việc là lên xe cứu thương hay là gọi cho 911 hoặc là nhận những cái điều trị sơ cứu ban đầu. Đó là điều rất là bất lợi khi mà quý vị nói chuyện với bên công ty bảo hiểm, hay là luật sư là người đứng ra bảo vệ quý vị nói chuyện với công ty bảo hiểm của bên mà gây ra vụ tai nạn. Và ông đã trả lời câu hỏi của Khai Nguyên là nếu mà quý vị không nói được tiếng Anh thì có cách nào để giúp đỡ hay không? Dạ thưa là có, thưa quý vị. Quý vị phải nói chuyện với cảnh sát. Dù là bị thương nhẹ hay nặng, quý vị phải lấy được cái police report. Và trong cái trường hợp là có hai chiếc xe đụng với nhau, là những cái trường hợp đơn giản nhất đi ha, thì khi mà cảnh sát tới, họ sẽ hỏi cả hai bên, và hai bên là hai người lái xe. Nếu mà quý vị là người lái xe trực tiếp ở trong đó mà không nói được tiếng Anh thì quý vị có thể nhờ một người bạn của mình, một thành viên trong gia đình, một người mà quý vị quen biết, hoặc thậm chí là quý vị gọi điện thoại đến cho anh Quý Ngọc, là một người việc của công ty Agruss Law Firm, sẽ giúp cho tất cả quý vị có thể nói chuyện với cảnh sát để đưa ra những cái lời tường thuật chính xác nhất trong vụ tai nạn để diễn ra như thế nào. Quý vị gọi đến số điện thoại của anh Quý Ngọc qua số là 773 906 9999, 773 906 9999. Anh Quý Ngọc sẽ nói chuyện với cảnh sát thay cho tất cả quý vị, để khi mà công ty bảo hiểm
là người đền bù á, thì họ nhìn vô cái đầu tiên là police report, và tất cả những người cảnh sát ở đây họ rất là bận rộn, họ muốn làm công việc của họ cho nó nhanh chóng, thì khi mà họ nói chuyện với những người nói tiếng Anh thì nó dễ dàng hơn. Còn quý vị không biết mà quý vị cố gắng thì họ sẽ lấy cái lời tường thuật của bên kia, và quý vị biết mà chia làm hai nhưng mà mình nói không được nhiều, bên kia họ lèo lái câu chuyện nó khác đi, hoặc là theo cái diễn biến, cái hình ảnh mà cảnh sát lúc mà tới cái hiện trường thấy như thế nào thì họ sẽ mặc định như vậy. Chúng ta sẽ là người bất lợi nếu mà sau này chúng ta đi khai với bảo hiểm để chúng ta lấy lại tiền đền bù cho cái vụ tai nạn xe cộ đó. Okay, so how do I do if I am at fault or not at fault for the accident? Good question. And so when you think about a car accident and the police come to investigate, the police are there after the fact. Yeah. So the police are investigating based on what you say, based on what I say, based on what the witness who's standing on the corner says, and then they come to a determination, at least in the police report, if someone's at fault. I can say usually police reports are correct. They're accurate. Not all the time. Not all the time. Not all the time. Mm-hmm. So if you're involved in an accident and someone else ran a stop sign and they get a ticket for it, they're probably at fault for the accident. But there are times, and we do see this often, where we'll look at the police report, we'll talk to our client, and it doesn't match up. And as it turns out, there's something wrong with the police report. Okay. Or maybe, for example, like in Chicago, there are certain major roads that don't have stop signs, but intersecting roads do. And so maybe the police officer got it wrong. And then you can go on to Google Maps and look at the intersection to see actually who had the stop sign. So there's also cameras at intersections. So I tell people, in general, the police report is usually right, but it's not the end-all, be-all. Mm-hmm. And what's important for people who are involved in car accidents is to contact us right away so we can also do an investigation. I've seen it oftentimes, not always, but oftentimes the police report will have something that's not 100% accurate, or maybe someone got a ticket and they shouldn't have gotten a ticket, and that is our job to conduct an investigation as well. Just like the police do, we do. And then something that's also important in Illinois is you can be in an accident and be partially at fault, but still get compensation. So even though you got a ticket or the police officer says you were at fault for the accident, don't be discouraged by that from contacting a lawyer. In Illinois, as long as you are 50% or less responsible for the accident, you can still get a recovery. So let me give you an example. And this is why it's important that even if you got a ticket, or maybe both drivers got a ticket at the scene of the accident. Let's say, for example, it's raining out and I'm driving 5 or 10 miles an hour over the speed limit. Let's say I'm driving too fast for the conditions, okay? And let's say you run a stop sign. You're probably 90% at fault for the accident, and I'm probably 10% at fault. But I can still recover, even though I'm partially at fault. Maybe I was driving a little bit too fast, but you ran the stop sign. We may both get tickets, but I can still get a recovery. It'll just be reduced by 10% based on my fault. So like everything else, always just call us. That's what we're here for. We'll review the police report. We'll do our investigation. And don't be discouraged if you think you're at fault or partially at fault for the accident. Wow, great. Good info, right? Yeah, good info. And good example too. Vâng, thưa quý vị, Khang Nguyên vừa đặt một câu hỏi nữa. Cái câu này Khang Nguyên nghĩ là đồng hương của mình sẽ bị bối rối khá là nhiều khi mà mình va phải một vụ tai nạn xe cộ. Đó là không biết làm thế nào để chúng ta có thể nhận định được mình là người gây ra lỗi hay là người nạn nhân trong cái vụ tai nạn đó hay không, đúng không? Thì theo như luật sư Mike nói là cái việc đầu tiên mà cảnh sát họ tới cái hiện trường này thì họ sẽ làm một cái police report. Quý vị biết là tất cả khi mà cảnh sát tới, từ tai nạn nhẹ hay là nặng gì đó cũng có một cái police report. Theo như luật sư bảo là thường thì nó sẽ đúng, nhưng không phải tất cả mọi thời điểm, mọi lúc là cái police report này nó đều đúng chính xác đâu thưa quý vị. Thì quý vị có thể gọi công ty để bên luật sư họ cũng làm một cái vụ điều tra cho cái vụ tai nạn này. Ngoài cảnh sát thì luật sư họ cũng có cái quyền hành này thưa quý vị. Thì quý vị nếu mà không nói được tiếng Anh hoặc là quý vị không tự tin lắm với cái khả năng ngôn ngữ của mình thì quý vị hãy liên lạc với anh Quý Ngọc tại tiểu bang
Illinois qua số là 773 906 9999, 773 906 9999. Một điều mà luật sư Mike vừa mới nói, đó là có nhiều khi á, quý vị tưởng là mình là người gây ra lỗi, nhưng mà sau khi mà họ dùng camera tại hiện trường và họ nhìn vô police report, hoặc thậm chí họ nhìn với những cái hình ảnh mà được ghi lại từ điện thoại hoặc là cái camera của quý vị á, họ phân tích là có thể cả hai bên đều có lỗi. Nhưng mà riêng luật tại tiểu bang Illinois này, quý vị mà có gây ra, là người có trách nhiệm gây ra lỗi đó 50% trở xuống thì quý vị vẫn có thể được cái phần recovery từ cái bảo hiểm của quý vị. Thì luật sư có đưa ra một cái ví dụ như thế này, là trong một cái đêm mưa gió nào đó đi ha, hai cái xe đi về hai hướng giống như là hai cái chữ V vậy đó, thì một chiếc xe đi tới và họ không dừng ở cái biển stop sign, còn Khai Nguyên đang lái xe mà Khai Nguyên ví dụ trên đường đó họ cho speed limit là 35 nhưng mà Khai Nguyên lái tới 45 là cũng hơi nhanh một chút xíu. Nhưng mà trong trường hợp này cái người mà họ không có dừng stop sign là người sẽ chịu lỗi, nhưng Khai Nguyên cũng có một cái lỗi, thì có nghĩa là hai chiếc xe này đều bị cho hai cái tích kịch từ cảnh sát, nhưng mà cái lỗi của Khai Nguyên thì là cái lỗi nhỏ hơn, chỉ có chiếm 10% ra cái vụ tai nạn thôi. Cái người mà không có dừng stop sign gây ra lên tới 90%, thì quý vị hay là Khai Nguyên có cơ hội là nhận được cái recovery này, là nhận được cái phần bồi thường từ công ty bảo hiểm. Đó là cái điều mỗi tiểu bang thì nó lại có những cái luật nho nhỏ khác nhau. Quý vị muốn nghe tư vấn kỹ lưỡng hơn thì quý vị gọi đến công ty qua số là 773 906 9999. Họ sẽ dùng cái quyền hạn của họ để phân tích xem quý vị là người có lỗi hay là không có lỗi. Chúng ta không nhìn vào cái mắt thường, chúng ta cũng không thể nhìn vào cái police report thôi, hay là nhìn vào cái kinh nghiệm, cái bản thân của mình, hay là mình nghĩ là mình biết khá là rành về cái vụ việc này thì mình cứ nhận lỗi, hoặc là lúc nào mình cũng cho là mình là người nạn nhân thì cũng không đúng. Họ phải nhìn vô cái người witness là người làm nhân chứng nè, rồi camera tại hiện trường nè, camera trong xe nè, hoặc là hình ảnh mà quý vị nhận được, có rất nhiều những cái nguồn thông tin bằng chứng khác nhau để quyết định là quý vị là người có lỗi hay là không có lỗi, và cái lỗi của quý vị đó chiếm bao nhiêu phần trăm gây ra cái vụ tai nạn này ạ. Rồi tiếp theo là câu hỏi mà Khai Nguyên đặt cho luật sư Mike ha, là nếu mà Khai Nguyên nghĩ là Khai Nguyên không phải là người gây ra lỗi trong cái vụ tai nạn xe cộ đó, nhưng mà Khai Nguyên bị cái trích kịch thì luật sư Mike sẽ làm như thế nào ha? So in case that I think I'm not at fault for that accident, as you say that I drive 5 to 10 miles over the limit, but I get a ticket. So can you help me to solve that problem? Yeah, so even if you get a ticket at the scene of the accident, like we just discussed, as long as you're 50% or less at fault for the accident, you can still recover. Something we haven't talked about regarding tickets that's also important in Illinois is just because you get a ticket doesn't mean you're going to be found guilty of that, right? You have a court date, there's a hearing, and in Illinois, in order for a moving violation or a traffic ticket to be used against you, you have to be found or plead guilty to that. So, for example, let's say, continuing on with our scenario of driving 5 or 10 miles an hour over the speed limit, if you get a ticket for driving too fast, you may end up not pleading guilty, but you may take the option of, I'll pay the ticket, I'll do supervision, and then it drops off my record. If you do that, that is not a guilty finding, and it can't be used against you. So once again, and when I say used against you, I mean at a civil trial, if the case gets to that. My experience with most moving violations, minor ones, speeding, failure to yield, things like that, people just do supervision, pay the fine, and that's it. So don't be discouraged if you get a ticket. And then once again, it's important to keep in mind that the police aren't there at the scene of the accident when it happened, usually. So they're there to do a police report, do their job, move on. They're doing 1,000 other things. They're busy, and they could get it wrong. And that's why it's so important to contact us so we can do our investigation. Let me give you one other example, which I think people could relate to in Chicago. We have a client, and it's a motorcycle accident, and he ran into a woman who pulled out in front of him. And he was actually given the ticket, and he was found to be at fault for the accident. And I remember looking at the police report saying this doesn't add up. He was on Milwaukee Avenue, and although he T-boned this woman who pulled out in front of him, I ended up doing a Google Street View, and as it turns out, he did not have a stop sign. She had the stop sign. She probably didn't see him. He's on a motorcycle. She pulls out in front.
he hits her, but he got the ticket and he was found at fault. And what's interesting is we did our investigation. We reached out to the insurance company and said, look, he doesn't have a stop sign. Clearly and the insurance company said, you're right, we agree. This police report is not right. He also got a ticket and he wasn't at fault for the accident. So once again, we're always here to help. We'll always answer questions. And look, sometimes people contact us and they are at fault and there's nothing we can do, but we'll still, or I shouldn't say that. We can't represent them because they caused the accident, but we can certainly put them in touch with their own insurance company and advise them of what they need to do. But I tell everyone, contact us. It's free, you don't pay for our fees, and we can certainly do our investigation to help. Great, thank you so much. Và một câu hỏi nữa Khang Nguyên vừa mới đặt cho luật sư Mike là nếu trong trường hợp mà quý vị nghĩ là quý vị không có phải là lỗi của mình nhưng mà quý vị vẫn nhận được cái ticket thì bây giờ quý vị phải làm sao? Thì một điều mà luật sư luôn nhắc đi nhắc lại đó là quý vị hãy liên lạc với văn phòng luật sư Agruss Law Firm thông qua anh Quý Ngọc ở số điện thoại là 773-906-9999, 773-906-9999. Đây là một nguồn mà giúp cho quý vị có thể liên lạc trực tiếp với văn phòng luật sư Agruss Law Firm. Dựa vào kinh nghiệm của họ, họ đã giúp được rất nhiều người ở Illinois này để giải quyết những vụ tai nạn. Giống như là cái trường hợp Khang Nguyên vừa mới nói, có nhiều khi quý vị cũng phạm một cái luật nhỏ gì đó trong khi mà lái xe trên đường nhưng mà không phải lỗi của quý vị để gây ra vụ tai nạn. Luật sư có đưa ra một cái ví dụ rất là hay. Khi mà luật sư tham gia vào điều tra cái vụ tai nạn này giúp cho một người khách hàng của mình á, thì anh này là một người lái xe mô tô thú vị và anh này nhận một cái ticket là bị chạy quá nhanh và tông vào giống như T-bone á, là tông vào ngang hông một chiếc xe đang chạy ở hướng ngược lại, ở hướng bên kia đi tới là một người phụ nữ đang lái xe. Thì anh này lúc mà cảnh sát tới lại cho anh cái ticket bởi vì anh chạy quá tốc độ. Nhưng mà sau khi cái người khách hàng này liên lạc với công ty Agruss Law Firm thì họ đã tham gia điều tra và họ lên trên Google Maps á, họ nhìn thử toàn diện khu vực mà cái vụ tai nạn xảy ra như thế nào thì họ phát hiện ra là, thưa quý vị, rất là thú vị, bên phía cái đường của anh ta chạy đó thì lại không có stop sign, thì có cái quyền anh ta đi nhưng cái stop sign đó lại nằm về phía của người phụ nữ đó, thì thành ra người phụ nữ này lại không có dừng và khi mà đi tới là không thấy anh ta, lúc đó là hai người mới đụng nhau ở giữa. Thì lúc đây á, anh này vẫn nhận ticket bởi vì là chạy quá tốc độ nhưng mà không phải lỗi của anh để gây ra vụ tai nạn. Thì khi mà luật sư họ liên lạc với công ty bảo hiểm thì công ty bảo hiểm là nói đúng, cái police report này á, là bên cảnh sát họ làm sai. Thì luật sư nói không phải là do lỗi phải của cảnh sát gì cả, mà nhiều khi chúng ta đã gây ra tai nạn rồi chúng ta mới gọi cảnh sát tới thì họ chỉ nhìn vô cái hiện trạng lúc mà đã xong cái tai nạn rồi thôi, họ không có biết chuyện gì đã xảy ra trước đó và họ dựa vô lời khai của những nhân chứng, có khi là họ nhìn thấy bâng quơ họ cũng không nhìn kỹ, hay là lời khai của người phụ nữ kia nó cũng không chính xác lắm, khiến cho anh này là bị cái ticket. Nhưng mà khi mà xét kỹ hơn để làm sao để nhận được tiền bồi thường tổn thất từ công ty bảo hiểm đó thì anh này là không chịu cái trách nhiệm đó. Với luật sư cũng có nói là có rất nhiều khách hàng của họ khi mà liên lạc với công ty á, thì đối với những người mà phạm phải những cái luật như là overspeeding, lái xe hơi bị nhanh nè, hoặc là chúng ta không có yield xe khi mà mình đi nhập vào lane ở quẹo phải đó, hay là có một số lỗi khác nữa, thì bên luật sư họ khuyên là chúng ta chỉ nên đóng tiền phạt thôi chứ không cần phải ra tòa gì nhiều. Khi mà chúng ta đụng tới kiện cáo thì cũng rất là phức tạp. Nếu mà cái lỗi đó không gây ra tai nạn và không chiếm hơn 50%, thì quý vị nào mà muốn biết thêm chi tiết thì có thể liên lạc với công ty ha. Khang Nguyên xin nhắc lại số điện thoại là 773-906-9999. Mỗi tiểu bang sẽ có những điều lệ khác nhau nên là quý vị nào ở Illinois thì gọi cho anh Quý Ngọc ạ. Alright, thank you for waiting on me to translate those lengthy answer. Sure, of course. Okay, so if I am hurt from the accident, should I go to the hospital right away, or I have to wait to make an appointment schedule with my old family doctor? Super important, get treatment right away. We see this nonstop, and this is something that the insurance companies they pounce on. When they see a police report and it says refuse medical treatment, they immediately say, if your client was injured, they would have gotten treatment right away. Typically in a car accident, the police will come, an ambulance will come. Don't refuse treatment. Make sure you get treatment right away. It's very common in car accidents when you have soft tissue injuries where you hurt your neck or your arm and you feel sore, but you don't have like a broken bone and you think like, oh, I'm fine, I'm okay. And then especially you have so much adrenaline after a car accident
that you may feel fine at that point, and then later on you go home the next day and you feel terrible. It's so important to get treatment right away. Even if you don't go in the ambulance to the emergency room, you can go to an urgent care. Yep. You can go to an emergency room later on. I tell people this all the time. It's so much better to be safe than to regret it later on, because if you don't get treatment, the insurance company will not think you are injured. And the longer you wait, the less money or the less severe the insurance company will think your injuries are, and the less money that they will pay out. I see this all the time where first couple of days after an accident, people don't get treatment, and then things start to get really bad. And they have to go back to or they go to the emergency room, they go to their primary care, and things get exponentially worse as time passes. So it's, even if you're just a little bit sore, the fact that you went somewhere to an urgent care, emergency room, whatever it is, and say, hey, I was in an accident, my neck hurts, I have whiplash, whatever. You want it documented. You want to make sure it's documented, and then you'll follow up with your primary care physician, and then they will then send you on to further treatment if you need it. Yes. And if you're lucky, there's not serious injuries and you're fine. But it's so much better to be safe, go, it's documented, and then the insurance company won't use it against you. Thank you so much, Mike. Và một câu hỏi nữa Khai Nguyên đã đặt cho luật sư, đó là nếu mà chúng ta cảm thấy bị đau, bị thương khi mà đụng vô một cái vụ tai nạn xe cộ như vậy á, thì chúng ta nên đi tới bệnh viện ngay lập tức, hay là chúng ta phải chờ để được gặp bác sĩ gia đình của mình? Thì luật sư nhắc đi nhắc lại câu là chúng ta cần phải có được trị liệu về y tế ngay lập tức. Đó là quý vị có thể đi vào urgent care cũng được, hay là quý vị gọi ambulance để tới phòng cấp cứu cũng được. Tùy vào là quý vị quen với việc đi tới đâu, hoặc là nó thuận tiện như thế nào, hoặc là quý vị thấy cái sự nặng nhẹ của vết thương của mình tới đâu. Có rất nhiều những người đã làm việc với văn phòng luật sư, ngay cái lúc mà họ mới bị tai nạn đó thì họ không cảm thấy là bị đau nhức nhiều, hoặc thậm chí là họ chỉ thấy là họ chỉ hơi ê một chút xíu ở cổ hay là ở vai thôi, và họ từ chối không có lên xe cấp cứu hay là không nhận được cái điều trị y tế. Và lúc mà cảnh sát tới hỏi thì họ từ chối ngay. Và lúc này á, là những cái lời mà quý vị bảo là tôi không sao đâu, tôi không bị đau, tôi không bị gì cả. Họ dùng những cái lời khai đó để làm những cái bằng chứng sau này sẽ đối ngược lại đối với những cái lời khai của vị sau này. Và họ lấy cái đó đưa ra cho công ty bảo hiểm để công ty bảo hiểm có cái cớ để không có phải là đền bù quá nhiều cho cái vụ tai nạn này. Thì luật sư nhắc rất nhiều lần là quý vị phải cần được chăm sóc y tế ngay lập tức. Mặc dù là quý vị bị thương nhẹ, là quý vị chỉ đau nhức ở vai, ở xương, ở lưng một chút xíu thôi, hay là quý vị bị trầy xước, quý vị cũng phải tới để cho những y tá bác sĩ họ xem thử quý vị như thế nào. Rồi sau đó quý vị có thể follow up, có nghĩa là quý vị có thể tiếp tục tới gặp bác sĩ gia đình của mình. Khai Nguyên biết là ở bên này bác sĩ gia đình của mình cần phải lấy hẹn, đúng không? Họ phải mất vài ngày, thậm chí là nửa tháng, một tháng chúng ta mới lấy hẹn được. Thì chúng ta gặp những vị bác sĩ, họ xem thử là vết thương của mình nặng hay nhẹ, hay là cần chăm sóc cái gì đó chuyên sâu hơn. Họ sẽ gửi chúng ta đến những người gọi là vật lý trị liệu, hoặc là những bác sĩ về xương khớp, những người mà chuyên gia về những cái chỗ mà quý vị đau. Quý vị phải nói chuyện với bác sĩ của mình. Nhưng trước hết quý vị phải từ lúc mới mà gây tai nạn, hoặc là ngày thứ nhất, ngày thứ hai, quý vị phải được nhận chăm sóc y tế rồi. Và quý vị phải có, quan trọng là gì? Không phải là chuyện mà mình đau như thế nào, mà tất cả những phần mà khi quý vị tới những trung tâm y tế như vậy, quý vị đều được có ghi report lại, đều có chứng từ là quý vị đã có tới thăm khám bác sĩ, và vết thương của quý vị là nó bị tới mức độ ra sao. Để tất cả những khoản tiền đó thì công ty bảo hiểm họ đều ghi lại, và họ biết là cái vụ tai nạn này họ cần phải đền bù bao nhiêu. Luật sư Mike có nói một câu thấy rất là hay, là quý vị càng chờ lâu thì cái số tiền quý vị được đền bù nó càng ít lại. Bởi vì sao? Bởi vì họ nghĩ là quý vị không cần phải chăm sóc y tế gì cả, thì tại sao họ phải đền bù nhiều tiền? Chính vì thế quý vị phải nhớ là có cảm thấy mệt trong người, đau đầu, nhức lưng, mỏi vai, mỏi tay, hay là bị whiplash, có nghĩa là quý vị bị đập người tới trước á, rồi bật ra sau đó, thì cái phần cổ, cái phần vai gáy của mình nó có bị ảnh hưởng nhẹ hay nặng gì đó, quý vị cũng phải được tư vấn y tế ngay lập tức trước khi mà quý vị hối hận quá muộn. Nhiều người khách hàng tới với luật sư cũng không có chịu đi gặp bác sĩ liền, không có chịu tới urgent care đâu, mà tới 2 tuần, 1 tháng, thậm chí là mấy tháng sau
quý vị mới cảm thấy đau nhiều, lúc đó thì cũng đã rất là muộn. Thậm chí có một số là họ đã đóng hồ sơ rồi, bởi vì là dựa vô lời khai quý vị là quý vị không cần phải đi tới bác sĩ gì cả. Đây là một điều mà quý vị không nên để cho mình hối tiếc nha. Quý vị nhất định là phải đi vô bệnh viện urgent care hoặc là gặp ngay những bác sĩ y tế để có thể giúp đỡ cho tất cả quý vị ạ. Alright, so where should I go to get the treatment after the accident? As you say, like urgent care or emergency room, or can I go to like my primary doctor if I have chance? Yes. So if you're injured at the scene of the accident, you should get treatment right away. If there's an ambulance, go to the emergency room. So I'm the one that call the ambulance, 911, or the police will call for me? Either or. If you call the police, so the moment you call 911 and it's an accident, typically speaking, they're going to say, is someone injured, and they will send both the police and an ambulance. Okay. Let's say the police just show up, you can also request for the ambulance to come, and then the ambulance can take you to the emergency room. Oftentimes it doesn't happen that way because people say, oh, I'm okay, and you've got adrenaline and whatever, and then you leave the scene and an hour later you're like, my neck hurts. Go to urgent care, because the nice thing about urgent care is there's a lot of facilities and you can get in right away. Yeah. Once it's documented right away, you can either follow up with your primary care physician, and if you do have one or you don't have one, we have a great network of doctors who we work with, whether it's orthopedic physicians, pain management doctors, physical therapists, whatever it is, we can certainly help out and make a referral to. The most important thing is to get in immediately, and then also follow what your doctors say, follow their advice. You can either do emergency room, urgent care, you can also contact us, we can refer you out to a great network of various doctors we have, so you can get in right away, start getting treatment and start feeling better. Okay. Vâng, thưa quý vị, Khai Nguyên cũng xin nhắc lại là quý vị khi mà bị tai nạn xe cộ như vậy, quý vị đừng có lo là quý vị là người có lỗi không có lỗi, mà quý vị phải lo cho bản thân của mình trước. Quý vị có thể vào urgent care hoặc là vào phòng cấp cứu. Thì luật sư Mike cũng có nói là khi mà quý vị gọi cho 911 á, thì cảnh sát và xe cứu thương sẽ tới cùng một lúc. Nhưng mà khi mà gọi 911, những người phản ứng viên á, họ hỏi thì có nhiều khi đồng hương mình trả lời là mình không bị sao hết, thì họ lại không có điều xe cấp cứu tới, chỉ cảnh sát tới thôi. Và cảnh sát tới rồi, cảnh sát hỏi là một lần nữa quý vị cũng từ chối, không cần nhận cấp cứu gì cả, thì đó là một cái điều khá là sai sót. Quý vị nhớ là quý vị dù như thế nào cũng phải lên xe cấp cứu. Những cái report đó, nếu mà quý vị có lỗi không có lỗi thì đều sẽ được bên luật sư và công ty bảo hiểm họ xem xét, nếu mà những chi phí đó cần phải được chi trả do tai nạn xe cộ gây ra, thưa quý vị. Và sau khi mà quý vị đã đi vào urgent care hoặc là phòng cấp cứu rồi, thì quý vị thăm khám với bác sĩ gia đình của mình cũng được. Còn nếu mà quý vị trước giờ không đi bác sĩ gia đình luôn, quý vị không biết ai, thì quý vị hãy liên lạc với công ty bảo hiểm, với công ty luật sư Agruss Law Firm. Ngay từ đầu quý vị không biết tiếng Anh cũng hãy liên lạc với công ty, hay là quý vị đã nói chuyện rồi, quý vị muốn tư vấn thêm về luật, cũng như là hỏi là họ có những cái sự kết nối nào, quen biết nào, hoặc là có refer tới những bác sĩ nào tốt hay không, thì văn phòng cũng có những vị bác sĩ về vật lý trị liệu nè, về vết thương nè, về xương khớp nè, rất là nhiều để cho quý vị có thể tới được chữa trị ha. Thì số điện thoại Khai Nguyên cũng một lần nữa nhắc lại, đó là 773 906 9999, 773 706 9999. Số điện thoại này là của anh Quý Ngọc nha quý vị nha. Rất nhiều những bác sĩ tốt tại khu vực Illinois này sẽ được quý vị được công ty luật sư Agruss Law Firm giới thiệu để cho quý vị tới thăm khám, bảo vệ cho sức khỏe của quý vị hay là cái người mà ngồi trên xe cùng với mình. Tất cả đều được bảo hiểm bảo vệ nếu mà chúng ta ngồi trên xe trong cái vụ tai nạn đó ạ. Okay, so because many people scared of pay off the medical bill, you know that all about money. So who gonna take the responsibility to pay that medical bill? Sure, and all of our clients are concerned about this. So you get in an accident, you get treatment, and medical bills start coming in, and we help from the beginning. So there's multiple layers of protection. So for example, your own insurance company will pay your medical bills. Let's say you don't have medical insurance, health insurance. Typically, most people have what's called medical payment coverage on their own auto insurance. So you can you can have your own insurance pay, and they will pay up to a certain amount. Yes. Ultimately,
the party that's responsible is the at-fault driver. So the person who's at fault for the accident, their insurance will pay you for your medical bills. This is something we help our clients out with because we know how, excuse me, we know how important it is. And so by contacting us right away, we can make sure that your either health insurance pays, your medical payment coverage pays, and then ultimately the at-fault driver pays. And we help every step of the way to make sure that the medical bills are paid. We also help with our network of doctors where if you don't have insurance, you don't have medical payment coverage, and the case hasn't settled yet, there's something that we ask our doctors who treat our clients to put a lien on the file. And what that simply means is when the case settles, we will pay back your doctor bills at a reduced rate. Because oftentimes people don't have health insurance, or maybe they don't have medical payment coverage through their own insurance, or the at-fault driver hasn't settled yet. We always make sure that the clients get treatment so they feel better, and when you're working with our network of doctors, they send us the bill and they say, hey Mike, when the case settles, pay us back a portion and we're going to be good, which is also really helpful for our clients because they can get treatment and then get better. Yeah, of course. Vâng, thưa quý vị, một cái câu hỏi mà đồng hương của chúng ta lúc nào cũng lo sợ nhưng mà cũng rất là quan tâm, đó là liệu như vậy khi mà chúng ta bị động vào một vụ tai nạn xe cộ thì ai sẽ là người đi trả những cái tiền, những cái hóa đơn về y tế đó đây? Chúng ta gọi 911, chúng ta gọi xe cấp cứu như vậy thì nó có tốn tiền hay không? Rồi chúng ta nhận những cái điều trị y tế trong phòng cấp cứu, tại urgent care hay là tại bác sĩ của mình thì những cái khoản tiền đó ai là người những chi trả lại? Mình có cần phải trả nhiều không? Khi mà cái chuyện là phục vụ và dịch vụ y tế tại nước Mỹ này là một cái gọi là tốn kém rất là nhiều, thú vị. Một cái vụ tai nạn xe cộ nó có thể từ 10-15 ngàn, có thể lên tới cả mấy trăm ngàn. Một cái hóa đơn y tế như vậy thì chúng ta lo lắng là phải thôi, không có gì cả. Thì như luật sư vừa trả lời với Khai Nguyên, ai sẽ là người trả những cái hóa đơn y tế đó, thì luật sư có đưa ra là có 3 layers, là 3 bước khác nhau. Thì đầu tiên có thể là quý vị có bảo hiểm sức khỏe cho chính bản thân mình. Quý vị mua bảo hiểm sức khỏe tại hãng, hay là quý vị mua Obamacare, hay là quý vị mua bảo hiểm ở ngoài đó thì công ty bảo hiểm này cũng sẽ có thể là trả cho quý vị một phần khi mà quý vị bị tai nạn. Điều thứ hai là trong cái bảo hiểm xe của quý vị đó, auto car insurance á, thì trong đó nó có một cái phần là trả cho các dịch vụ y tế. Thì quý vị nếu mà bị đụng xe, cái phần bảo hiểm này là cái phần extra nhưng không phải là trong tất cả các bảo hiểm đều có đâu. Tùy vào quý vị mua bảo hiểm mắc hay rẻ, nhiều hay ít nữa mà cái phần bảo hiểm này nó sẽ cover cho quý vị là bao nhiêu, thì cái phần này nó cũng sẽ giúp cho quý vị trả được một phần gì đó gọi là quý vị đi điều trị y tế khi mà đụng vào tai nạn xe cộ. Và cái thứ ba đó là tốt nhất á, nếu mà quý vị là nạn nhân trong vụ tai nạn xe cộ đó và bên phía người gây ra lỗi họ có cái cover tốt thì cái phần bảo hiểm của họ sẽ là người trả cho tất cả những cái chi phí y tế của quý vị khi mà đi điều trị sau cái vụ tai nạn xe cộ. Là người nào mà gây ra lỗi á, thì bảo hiểm của họ sẽ trả cho mình, thưa quý vị. Nhưng mà mỗi người thì sẽ có một cái trường hợp khác nhau. Không biết là bảo hiểm bên kia có tốt hay không, hay là quý vị mua bảo hiểm sức khỏe cho mình như thế nào, hay là cái phần bảo vệ về y tế trong cái bảo hiểm xe cộ quý vị mua bao nhiêu, thì mỗi người sẽ có một cái trường hợp khác nhau nữa. Quý vị phải được tư vấn trực tiếp từ luật sư Michael Agruss. Và một điều mà khi mà quý vị nha đang trong cái quá trình mà giải quyết cái hồ sơ tai nạn xe cộ của mình mà mình chưa xong á, và quý vị cũng không có bảo hiểm sức khỏe, quý vị không có bác sĩ gia đình luôn, thì công ty Agruss Law Firm cũng sẽ bảo vệ quý vị bằng cách giới thiệu quý vị đến một cái gọi là một cộng đồng rất nhiều bác sĩ giỏi tại Illinois này. Có bác sĩ về xương khớp, về tai nạn xe cộ, về vật lý trị liệu, miễn là quý vị bảo vệ được sức khỏe của mình càng sớm càng tốt. Chắc chắn là quý vị không có bị thiệt hại về mặt sức khỏe tinh thần của mình đã. Đó là điều mà văn phòng luật sư muốn bảo vệ quý vị. Trước hết thì quý vị sẽ được giới thiệu tới một số những cái bác sĩ tùy theo cái nhu cầu của mình á. Và sau đó là những vị bác sĩ này vẫn ra bill, nhưng mà họ làm một cái link, có nghĩa là họ đưa cho văn phòng luật sư khi mà cái tai nạn của quý vị đã giải quyết xong thì bên công ty bảo hiểm sẽ trả lại cho những vị bác sĩ này một cái khoản tiền là cái tiền điều trị cho quý vị. Quý vị không lo cái khoản đó nếu quý vị là nạn nhân. Thì cái từ lien đó thì Khai Nguyên không dịch được cái tiếng Việt chính xác, nhưng họ cũng giống như là họ có một tờ giấy cán nợ vậy đó. Thì chờ tới chừng nào mà cái vụ tai nạn dàn xếp ổn thỏa rồi thì
thì họ sẽ được trả tiền lại sau. Nên là quý vị đừng có lo khi mà quý vị không có bảo hiểm sức khỏe, hay là quý vị mua bảo hiểm xe của mình mà không có phần medical trong đó, hay là bên kia họ có phải là lỗi phải gì hay không, họ trả bao nhiêu, thì quý vị đừng có lo. Văn phòng luật sư Agruss Law Firm sẽ giúp cho tất cả quý vị bảo đảm sức khỏe và không có bị tổn thất gì về mặt vật chất cũng như là tinh thần cả ha. Okay, so now is 11:50. Maybe one more question. Sure. How about that? Okay. That sounds good. Okay, so if I hurt really bad and the other party don't have enough insurance, okay, that's really bad sin, right? So can I still be able to treat until I've been whole? Yeah, so this is a really good question. In Illinois, the minimum insurance you need to drive to have on your car is $25,000. In Illinois, you're required to have uninsured motorist coverage, meaning if the at-fault driver does not have insurance, you can go after your own insurance company. And then in Illinois, it is optional to have underinsured motorist coverage. And what that means is if the other driver does not have enough insurance, like you were just saying, you can go after your own insurance company to get the rest of the coverage and the rest of the settlement. So let me give you an example. We represented an employee who worked at O'Hare Airport. He worked at United Airlines. Okay. And he was on his way to the airport. Someone ran a stop sign, T-boned him. He lost consciousness. He was in the hospital for a couple of days, stitches, concussion, like pretty bad injuries, but he bounced, nothing was broken, and he bounced back about, a month or two later, he was back at work. The person who ran the stop sign and hit him had $25,000 in insurance. Okay. They immediately sent that check over because his medical bills were like 60, 70 grand. Okay. And in that case, he said, like your question asked, most people are like, well, that doesn't make me whole. So his own insurance, he had what's called underinsured motorist coverage, and he had $100,000 in coverage. So we got $25,000 from the at-fault driver, and then we turn to his own insurance and say, hey, you need to pay the rest. Okay. And so they get a credit for the 25 grand, and we got him from his own insurance an extra $75,000. So to answer your question, when people contact us, we look at the police report, we look at insurance coverage, both the at-fault driver's policy, your own insurance policy, and we make sure that we get all of the insurance companies to chip in to make sure that someone is made whole. Yeah. And this is, I know it's our last question, and we're bringing up insurance, which is, it's good it's the last question, it's so important. Make sure you have the maximum coverage insurance. I've probably said it 50 times on the show. 100 times. 100 times. Call your insurance company and say, I want the maximum coverage both for when you're at fault, yes, and then also if the other side doesn't have insurance or if the other side doesn't have enough. My insurance company, I have $1 million in coverage. If I hit someone, Okay. they're covered by $1 million. If someone hits me and they don't have insurance, I go after my own insurance and I can get up to $1 million if I'm seriously injured. So it's so important. Call your insurance company, maximize your coverage both for liability and for uninsured and underinsured. Okay. So I know that the minimum is 25,000. Yes. Right? But the maximum is just like depends on how much I want, right? And the carrier. So carrier. correct. Okay. So I have the insurance company I have is USAA. They happen to offer $1 million of coverage. Other companies like State Farm, Allstate, Liberty Mutual, maybe for an individual private policy, maybe the maximum is 500,000. I see. So it may not be $1 million, maybe it's 500,000, whatever it is. And you don't have to go like switching insurance companies and go crazy about it. But it's such a simple question, and this is the beauty of it too. The amount of money you'll spend per month to go from 25,000 to 100 or 500,000 in coverage, it's like $5 or $10 a month. Oh, really? It's not significant. Oh, and nice it's to know. yeah, and it like honestly, if there's one thing someone takes away from the show, call your insurance company. And I write this on my website. I talk to people about it all the time. You can even call and ask me, and I'll look at your insurance. I'll tell you what to get. We'll do it for free. Because the last thing you want to do is the last thing you want to happen is that you're in a situation where you're involved in an accident and you're injured, and the other side has bad insurance or doesn't have enough insurance, because then you won't be made whole again. So this protects you from someone else who doesn't have enough coverage or
doesn't even have insurance. Yeah. Super important. Yeah. For financial aspect, I didn't know that only $5 to $10 difference between like 25,000 and a million, as you say. Yeah, I mean, to go from 25 to a million might be more than that, but like I mean 25 and 50, yeah, 70. 100, Yeah. 300, 500, It's not a big difference. yeah, totally. We're not, it's, we're talking like $5-10 a month. Yeah. And what's crazy, here's what I also think is nuts, and this is so important for people to know. Insurance companies, they don't tell you this. Yeah. Like if I'm an insurance company and you call me up and say, hey Mike, can I get insurance? Oh, how much do you want? Do you want 50,000? Right. They don't say, hey, get the most, because they don't explain all this to you. Yeah. And it's so important. Maximize your insurance coverage. And if you have any questions, please call. We help people with this all the time. Okay. Thank you so much, Mike. Yeah. It's really like helpful for me and to the audience. Vâng, thưa quý vị, Khai Nguyên vừa mới đặt câu hỏi mà Khai Nguyên nghĩ là có rất nhiều những thông tin bổ ích giúp cho tất cả quý vị đây. Là nếu mà quý vị cảm thấy là mình bị tai nạn xe cộ vậy, mình bị thương rất là nặng, đau, nhưng mà không biết là cái người bên kia họ có một bảo hiểm có tốt hay không, họ có đủ cái bảo hiểm để cover cho mình để đi chữa trị hay không á, thì mình có chắc là mình đi chữa trị như vậy là ai sẽ là người trả những cái hóa đơn tiền bill đó cho mình, những cái hóa đơn y tế và bệnh viện bác sĩ đó. Thì luật sư Mike có nói đó là ở tại Illinois này, em nghĩ là cũng nhiều tiểu bang có cái luật đó quý vị, là khi mà quý vị mua bảo hiểm á, thì quý vị lúc nào ở Illinois này sẽ là minimum là 25.000 để quý vị có thể bảo vệ khi mà quý vị tông phải một người nào đó. Thì đó là cái minimum, còn maximum á, là quý vị tùy thuộc vào cái mong muốn của mình, vào cái tài sản của mình, và quý vị đi theo những công ty bảo hiểm nào. Như luật sư May là ông đi theo USAA thì ông mua tới cả triệu lần. Nhưng mà một số những công ty bảo hiểm khác như là State Farm hay là quý vị tới Liberty hay là quý vị mua ở rất nhiều bảo hiểm khác nhau, có thể là cái maximum của họ chỉ có khoảng 500.000 thôi. Nhưng quý vị đừng có lo tới phần đó. Quý vị biết là nếu mà quý vị bị tai nạn như vậy, thiệt hại là bao nhiêu, quý vị thấy là có muốn giữ sức khỏe của mình không, nó có quý giá với mình hay không, hay là khi mà chúng ta có phải đi thăm khám như vậy, công việc của mình nó có bảo đảm hay không, hoặc là cái việc đi làm, việc di chuyển mỗi ngày, nếu mà chúng ta bị gián đoạn bởi tai nạn xe cộ thì nó có ảnh hưởng gì tới chi phí sinh hoạt đời sống của mình á, thì quý vị có thể mua cao hơn. Luật sư bảo là quý vị nên maximize cái tiền quý vị mua như vậy, để khi mà chúng ta bị tai nạn xe cộ thì công ty bảo hiểm nó sẽ đền mình một cách thỏa đáng nhất. Và cái luật tại tiểu bang Illinois này nó có là under insured nữa, đó là khi mà quý vị nha gặp phải những cái trường hợp là bị là nạn nhân trong một vụ tai nạn xe cộ mà cái người gây ra lỗi á, họ lại mua bảo hiểm quá ít hay là họ không có bảo hiểm luôn, thì cái phần mà quý vị phải trả cho những cái hóa đơn y tế, cho bác sĩ, cho bệnh viện là bảo hiểm xe của quý vị sẽ là người chịu. Ví dụ như là luật sư đã đưa ra, đó là một người nhân viên của United Airlines, anh này đang trên đường đi làm á, thì bị tông T-bone. Anh này phải vô trong bệnh viện và tới mấy ngày sau thì anh mới tỉnh lại, và sau khoảng hơn 1 tháng thì anh đã khỏe lại và đi làm á, thì bảo hiểm sức khỏe của anh á, hóa đơn điều trị của anh lên tới hơn 70.000. Nhưng mà cái người mà gây ra lỗi đó thì họ chỉ mua bảo hiểm á, cho cái người mà nạn nhân trong vụ tai nạn họ gây ra thì chỉ là minimum 25.000 thôi. Vậy thì tự hỏi là cái phần tiền còn lại là tới 45.000 đó ai sẽ là người trả? Thì tức là bảo hiểm xe của anh đó mua sẽ là người trả, thưa quý vị. Để bảo đảm đó là quý vị sẽ hoàn toàn khỏe mạnh để có thể đi làm, quay lại cuộc sống bình thường của mình. Thì quý vị nếu mà muốn bảo vệ cho sức khỏe của mình, bảo vệ cho tương lai, cho công việc của mình thật là ổn định sau khi mà chúng ta phục hồi từ những tai nạn xe cộ, thì quý vị phải lưu ý đi ra tới những công ty bảo hiểm hoặc là những cái agent, gọi cho họ để họ có thể maximize lên cái phần benefit đó. Khai Nguyên biết là có rất nhiều đồng hương của mình muốn lắm nhưng mà cứ thấy là mắc quá, muốn tiết kiệm chi phí 10 đồng, 15 đồng, 20 đồng cho gia đình của mình mỗi tháng, cứ càng nhiều càng tốt. Nhưng mà thật sự khi mà Khai Nguyên nghe rất là hay là luật sư Mai nói từ 25.000 tới 50.000, 75 tới 100.000 thì cái giá của tiền bảo hiểm mỗi tháng nó không có nhiêu, thưa quý vị. Quý vị trả tiền premium, ví dụ đi, mỗi tháng quý vị trả cho xe của mình khoảng 100, 101 cho bảo vệ 25.000 thì quý vị chỉ cần trả thêm 50 đồng nữa thôi là quý vị có phần benefit coverage đó lên tới 50, 75 hoặc tới 100.000 rồi. Thì những khi mà bất trắc như vậy, 5 đồng, 10 đồng mỗi tháng nó lại phát huy tác dụng để giúp bảo vệ cho mình cũng như là gia đình của mình, quý vị ha. Cảm ơn tất cả quý vị đã lắng nghe. Quý vị nếu mà muốn hỏi thêm về phần bảo hiểm như thế nào cho tốt
hoặc là quý vị muốn hỏi những câu hỏi là chúng ta được bảo vệ như thế nào trong cái bảo hiểm mình đang mua đó, thì quý vị có thể liên lạc với công ty Agruss Law Firm trực tiếp cho anh Quý Ngọc hoặc là cho luật sư. Anh sẽ giúp cho quý vị xem cái phần policy của mình nó có tốt hay không, đủ bảo vệ cho mình khi mà gặp những cái bất trắc hay không nhé. Số điện thoại Thanh Nguyên xin nhắc lại cho tất cả đồng hương Việt Nam của mình là 773 906 9999, 773 906 9999. Quý vị bị tai nạn xe cộ đã xảy ra rồi hay là đang xảy ra mà quý vị không biết tiếng Anh, quý vị hãy liên lạc với công ty của anh Quý Ngọc. Anh sẽ là người giúp cho quý vị thông dịch cũng như là soạn tất cả những hồ sơ giấy tờ để bảo vệ quyền lợi của quý vị trước công ty bảo hiểm cũng như là cái người gây ra lỗi. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và thank you so much, Mike, for being here today with me. Sure, it was great. And can I add one more thing? This will take 30 seconds because people always want to know. We handle personal injury cases on a contingency fee, so our clients never pay us a penny for our time. We get paid when we settle the case. Our contingency fee is 1/3. That fee never changes. A lot of personal injury firms increase their fee once they file a lawsuit, get closer to trial. So whether we settle the case without filing a lawsuit, whether we go to trial, 1/3 contingency fee, and for some reason if we lose the case, which we don't, but if we do, our clients never owe us a penny. We work on the case on a contingency fee, so I think it's important for the viewers, to know that. Vâng, thưa quý vị, và một cái điều nữa quý vị cũng nên được biết, đó là tại sao có rất nhiều những văn phòng luật sư bảo hiểm, văn phòng luật sư tai nạn xe cộ ngoài kia, nhưng mà quý vị phải gặp anh Quý Ngọc, phải gặp công ty Agruss Law Firm, bởi vì ở đây họ có một cái phí nhất định, đó là chỉ có 1/3 khi mà cái vụ của quý vị đã được thỏa thuận xong thì họ chỉ lấy phí 1/3 đó thôi và không có tăng mức phí này, trước giờ vẫn giữ như vậy. Có rất nhiều những văn phòng luật sư khác họ không có nói công khai cái số tiền mà họ sẽ lấy của tất cả quý vị từ đâu. Họ có thể là trả tiền ra tòa hoặc là kéo dài hồ sơ để nhận thêm tiền giờ chẳng hạn như vậy. Nhưng phòng luật sư Agruss Law Firm bảo đảm với tất cả quý vị là sau khi mà quý vị nhận được tiền rồi, họ sẽ nhận đúng 1/3 cái số tiền mà họ bảo vệ quý vị thôi, không thêm bất kỳ thứ phí nào cả. Trong trường hợp mà cái vụ kiện của quý vị mà công ty có thua đi, nhưng mà trước giờ chưa thua bao giờ, chỉ là cái trường hợp xấu nhất nếu mà có thua, thì quý vị không cần trả bất kỳ khoản phí nào. Đó là điều mà công ty Agruss Law Firm đã bảo vệ đồng hương của chúng ta, được nhiều người ủng hộ và anh Quý Ngọc cũng được nhiều người biết đến nhờ những cái điều mà thuận lợi công ty đã mang đến cho đồng hương Việt Nam của mình tại tiểu bang Illinois ạ. Cảm ơn tất cả quý vị đã lắng nghe. Quý vị muốn biết thêm chi tiết gì nữa hoặc là tư vấn thêm thì gọi đến số điện thoại 773 906 9999 ạ. Thank you so much, Mike. And Thank you. Hope to see you next week. Yes, absolutely. Thank you. Thank you so much. Yeah. Cảm ơn tất cả quý vị đã lắng nghe chương trình cùng với luật sư Mike Agruss Law Firm.